các cái trận đánh ở các cái chiến trường khác mà anh em cung cấp. Thì ở đây thì chúng ta sẽ cùng xem đoạn video clip giới thiệu về kỷ niệm 3 năm. Trong này nó có một vài cái thông tin cực kỳ đáng chú ý mà có lẽ mình định làm cái video clip phân tích về cái đoạn video này, nhưng mà tiện ở đây livestream thì chúng ta có thể xem luôn. Không biết là anh em đã xem cái video clip này chưa? Và nếu như anh em nào đã xem rồi thì chúng ta có thể để lại cái số bình luận, gõ cái số 1 vào trong phần comment ấy, để mình biết là xem là nhiều người chúng ta xem được cái video này chưa. Và nếu như các bạn vẫn chưa xem được video này thì chúng ta sẽ cùng nhau xem về cái nội dung của video này trong vòng 8 phút thôi. Trong vòng có mấy phút thôi, mình thấy là nó cũng khá là nhiều điều bổ ích đấy. Đó, gần 8 phút. Tạm thời thì mình sẽ phải tắt nhạc của cái phần bài này đi để chúng ta nghe được rõ hơn. Ok. Rồi, anh em có nghe được cái phần tiếng của video này không? Nếu như anh em nghe được phần tiếng của video này thì để lại cho mình, thì nói cho mình biết nhé. Hello Commanders, welcome to the celebration of our... Đó, anh em có nghe được cái phần tiếng của video không? Ok, nghe được phần tiếng của video ấy, chứ không phải nghe tiếng mình bình luận nhé. Our anniversary. I'm Scarlett, your community manager. It's amazing how time flies. Warpath has been with us for 3 remarkable years already. We are delighted to have a colleague from the dev team join us today. Hi, Alan. Hi everyone. I'm Alan, a designer from the Warpath development team. It's such a thrill to be here celebrating our anniversary with all of you. A massive thank you for your support and love through this journey. We are prepared plenty of fun events and awesome limited time rewards in the game. I'm sure all of you are as curious and excited as I'm about what's in the pipeline. Not only will we be revealing our anniversary events during today's celebration, we'll also be addressing questions you all have raised in the community. Make sure you stick around till the end for a surprise promo code. Before we dive into that, let's take a moment to look back at Warpath's journey from 2023 to 2024. Let's take a look. Wow, we really hope you are all pleased with everything we have accomplished. Looking ahead, we are committed to bringing you new game modes and content to make your gaming experience even more fulfilling. That's right, Alan. Now could you take everyone through the surprises we have in store for our 3rd anniversary celebration? For this anniversary celebration, we will be releasing a ton of events and game modes, including Kickbuster, Twin. Đây, quay lại một chút. Anniversary celebration. For this anniversary celebration, we will be releasing a ton of events and game modes, including cái sự kiện này mình đã có video clip về cái này rồi. Thì đây là một trong số những phần chơi trong đợt kỷ niệm trong đợt kỷ niệm năm thứ 3 của trò chơi Game Warpath. Thì nhà phát hành có tạo ra cái sự kiện Kick Time, Kickbuster. Thì nhiệm vụ của anh em ở trong cái phần chơi này là rất đơn giản thôi. Cái này là một trong số những phần chơi miễn phí, là mỗi ngày chúng ta sẽ có một vài cái lượt thử miễn phí để chơi, và nhiệm vụ của chúng ta là bấm vào nút start kia để chơi. Thì nó giống như là các cái trò nhặt thùng hàng ở những trò chơi game khác, tức là các cái miếng bánh sinh nhật nó sẽ rơi từ phần trên của màn hình xuống, nó cứ trôi theo phần trên màn hình xuống, trôi nhau theo kiểu rơi tự do ấy. Có cái bánh trôi nhanh, có những bánh rơi chậm, có những bánh rơi tốc độ khác nhau. Thì nhiệm vụ của chúng ta là sẽ phải bấm vào những cái miếng bánh đó để nhận điểm. Thì các cái bánh càng to chúng ta sẽ nhận được càng nhiều điểm.
bánh nhỏ thì chúng ta sẽ nhận được ít điểm hơn. Thì cái kinh nghiệm của mình chơi đối với phần chơi này thì anh em nên sử dụng cái iPad, nên sử dụng các cái máy tính bảng màn hình to, và có lẽ là chúng ta có nhiều tay thì nó sẽ nhanh hơn và nó sẽ được nhiều điểm hơn. Đó, chúng ta bấm liên tục vào màn hình và cố gắng bấm chuẩn vào những cái miếng bánh nó rơi xuống. Đó, thì mình càng bấm được những miếng bánh to thì mình ăn được càng nhiều điểm, và mục tiêu của mình là phải vượt qua được các ngưỡng điểm để nhận phần quà. Đó, phần quà thì nó rất hấp dẫn nhá, phần quà này toàn là miễn phí thôi, mình chỉ cần đạt được cái ngưỡng điểm đó là mình nhận được các phần quà này. Sau đó thì đến cuối mùa giải, đến cuối mùa cái thời gian còn lại là 5 ngày này chẳng hạn, như thế là nó sẽ tổng kết, thì nó lại phát thêm một cái phần thưởng nữa dựa trên thứ hạng mà mình đạt được. Và cái điểm quan trọng hơn nữa là chúng ta sẽ được một cái hòm màu xanh. Các bạn nhìn cái hòm màu xanh ở gần quả bóng màu đỏ này. Cái hòm màu xanh này cực kỳ quan trọng các bạn ạ. Các bạn phải lấy được rất nhiều cái hòm màu xanh này để chúng ta có thể sở hữu được các tấm vé sau này sẽ rút quỹ vàng. Nhà phát hành sẽ cho mỗi một máy chủ một số lượng vàng nhất định nhé, một số lượng vàng này và một số lượng kim cương khóa nhất định để làm một cái quỹ. Thì dựa trên cái quỹ đó là nó sẽ phát cho tất cả các người chơi trong máy chủ đó, và người chơi nào mà sở hữu nhiều cái vé nhất thì được trúng nhiều nhất. Đấy, tức là bình thường tôi một vé thì tôi chỉ có được 10.000 vàng thôi, nhưng bây giờ tôi có 6 vé là tôi được 60.000 vàng. Và cụ thể trong cái phần mà mình chơi là có những người chơi người ta sở hữu được hơn 100.000 vàng. Hơn 100.000 vàng anh em ạ, mà đấy chỉ là free thôi. Hơn 100.000 vàng, còn mình chưa tính đến kim cương. Mình chơi lèng tèng mình cũng đã được khoảng độ đâu đó gần 200 kim cương khóa rồi, 200 kim cương khóa. Còn nếu như mà anh em chịu khó, chúng ta có thể đạt được thứ hạng cao, chúng ta nhận được cái hòm màu xanh này. Đó, chúng ta nhận nhiều thì chúng ta sẽ có nhiều vé, thì mình cứ nhân lên thôi. Đấy, kim cương khóa nhận được để chúng ta mua các vật phẩm khác, mua các gói hàng khác trong trò chơi game này, rất là hay. Đó, thì nhiệm vụ mình là phải kiếm được nhiều cái hòm này. Thì tối đa trong cái sự kiện chúng ta có thể kiếm được 150 hòm. 150 hòm đó để đổi lấy 6 vé. Đó, 150 hòm tương ứng với 6 vé. 6 cái vé để mình tham gia một cái sự kiện thôi. Thế thì mình cầm 6 vé đó để mình có cơ hội được trúng nhiều hơn, giống như giải Việt Lót ấy. Nhưng mà Việt Lót là nó sẽ chỉ trúng dựa trên cái số dãy số mà người chơi chọn. Ở đây thì chúng ta sở hữu cái vé là tổng số lượng vé của máy chủ là 100.000 chẳng hạn, thì nó sẽ chia 100.000 vàng đó cho 100.000 vé, thì mỗi vé sẽ có bao nhiêu vàng, hiểu không ạ? Sau đó nếu như bạn có nhiều vé thì bạn nhân với cái sự hệ số đấy lên thôi. Đại khái là miễn phí, đại khái là free, đúng chất sinh nhật và đúng chất phát quà rất là hào phóng. Cho nên cái sự kiện này thì chúng ta cứ cố gắng là thậm chí là nhờ thêm một bạn nữa, chúng ta dùng 4 cái bàn tay chúng ta bấm liên tục vào cái máy tính bảng ấy. Đấy, để nhận được điểm nó cao nhất có thể, đúng không? Để mình cạnh tranh, thời gian nó có hạn cho nên là chúng ta cố gắng bấm, chứ nó để mình có thể sở hữu được nhiều điểm nhá. Đó, thì cái này các bạn để ý. Buster, Twin Fountain. Đây này, cái sự kiện này là cái sự kiện mà sẽ cho các bạn vàng và kim cương khóa này. Đó, thì như ở đây nó nói rằng là chúng ta sẽ sở hữu các cái vé, đúng không? Chúng ta sẽ thu thập các cái hòm kỷ niệm để đổi lấy các cái vé, và từ các vé này thì bạn sẽ nhận các cái phần quà là giá trị giải thưởng là 100 triệu vàng, 100 triệu vàng chia cho các vé. Đó, 100 triệu vàng, đây là có tên là đại thưởng 3 quân, tức là chia sẻ miễn phí luôn, người chơi nào cũng được. Đó, cho nên là nếu như mà được ấy, nếu như mà được thì anh em có lẽ là mình khuyên anh em nên tạo clone từ bây giờ. Đó, tạo các cái clone đấy để đằng nào thì nó cũng phục vụ lợi ích cho mình, sau này thì nó rơi vào đúng thời điểm kỷ niệm này chúng ta sẽ nhận được thêm vàng cho các account clone đó, thì nó sẽ hay hơn. Và những bạn nào mà có dự định chơi lại, mình nghĩ là dự định chơi lại thì nên chơi từ thời điểm này bây giờ, để nó rơi vào đợt kỷ niệm là chúng ta sẽ có miễn phí những cái số lượng vàng này rất là hay. Nó là một cái điểm khích lệ động viên cho tất cả các bạn. Ok. Đó, đấy là mình diễn giải để các bạn biết. Rồi cái này thì nó là như kiểu một tấm album, giống như đợt kỷ niệm năm thứ nhất, năm thứ hai thôi. Cái cuốn này nó sẽ ghi lại tất cả những khoảnh khắc, những cái cột mốc mà chúng ta đạt được, và những trò chơi game công bố các tính năng dựa trên các cột mốc đó. Và mỗi một cột mốc thì nhà phát hành lại thưởng cho chúng ta một cái phần quà, và từ phần quà đấy thì đây là miễn phí. Đó. Và nhà phát hành có nói rằng là gì? Khi bạn sở hữu cái cuốn album điện tử này
thì sang năm 2025, sang năm 2025 đợt kỷ niệm sang năm sau, bạn sẽ có cơ hội nhận được miễn phí một cái ngoại trang cho căn cứ. Ngoại trang không phải là ngoại trang nhà sưu tập, dạng nhà sưu tập nhé, mà ngoại trang Epic ấy, cái ngoại trang màu tím ấy. Đó, nó cao cấp hơn so với cái ngoại trang collector màu xanh. Chúng ta có 3 cái cấp độ của ngoại trang. Collector là màu xanh này, Epic là màu tím này, và Classic là cổ điển là màu cam đấy. Ngoại trang màu cam thì nó là đắt rồi. Thì sang năm 2025 là chúng ta sẽ được miễn phí một cái. Đấy là lời nó hứa thế. Đó, thì những người nào mà có cái cuốn này thì sang năm mới có, còn người nào mà không có cuốn này thì sang năm không có đâu. Đó, thế cho nên là mình mới bảo là nếu như các bạn mà đã xác định chơi lâu dài một tí thì chúng ta nên tạo các cái clone từ bây giờ. Đấy, nên tạo các cái tài khoản clone thì sang năm chúng ta sẽ có một cái base skin ngoại trang đó, miễn phí mà dạng Epic. Và nếu như mà chúng ta làm tốt nữa thì có thể tách riêng cái vai trò cái tài khoản clone đấy ra riêng so với cái tài khoản của mình, để sau này nếu như anh em có bán thì bán cái clone đấy nó vẫn giá trị hơn là so với bán nó không có cái gì. Nhá, đó, đấy là ý mình đang nói như thế nhá. Không phải là ngoại trang bánh kem sinh nhật và chim cánh cụt, mà nó là ngoại trang Epic, ngoại trang màu tím, cấp độ Epic nhá. Ok. Honorary tribute and the base design. Rồi, đây là một cái sự kiện nữa mà mình đã công bố, khuyến khích anh em ở trong kênh Zalo của HGame and Friends mình đã có rồi, là nếu như anh em đang có thời gian rảnh rỗi thì chúng ta có thể bớt chút thời gian và thiết kế cái căn cứ, thiết kế lại cái căn cứ của mình ở trong trò chơi game. Sau đó là chúng ta sẽ tham gia vào cái sự kiện này, thì nó có 7 ngày. Chúng ta có 7 ngày để upload cái sản phẩm của chúng ta vào trong trò chơi game này, thì để sau này thì cái đội ngũ nhà phát hành họ sẽ lựa chọn ra 10 cái căn cứ mà có thiết kế đẹp nhất để trao giải. Đó, để trao giải, phần thưởng nó nằm ở bên dưới này. Số lượng thì mình chưa biết nó là bao nhiêu, nhưng mà nó nằm bên dưới này. Thì đây cũng là một trong số những sự kiện miễn phí mà các bạn có thể tham gia. Nếu như bạn nào mà có năng khiếu về nghệ thuật, có mắt thẩm mỹ, cách bố trí, bài trí các cái căn cứ, các cái đồ đề decor ở trong căn cứ của mình thì có thể tham gia sự kiện này, cũng rất là hay nhé. Contest. In Cake Buster, you can tap on the four. Đó, đây cái sự kiện Cake Buster đây, đó là cái bánh kem nó sẽ rơi xuống, và nhiệm vụ của chúng ta là sẽ phải chọn bấm chuột vào các cái bánh kem này. Bánh kem nào nó cũng được điểm, bánh kem to thì nó được điểm nhiều, bánh kem nhỏ thì được điểm ít. Cho nên là mình mới bảo là anh em nên chơi ở trên iPad hoặc là trên các máy tính bảng màn hình to. Chúng ta bấm 10 ngón, 10 ngón tay thì nó sẽ nhanh hơn so với vừa bấm chuột ở trên màn hình. Mình chơi thì mình bấm chuột trên màn hình thì tốc độ nó không được cao, điểm nó không được nhiều nhá. Đấy là một cái lời khuyên cho anh em luôn. Owning cakes to earn points. The user points to redeem amazing. Đấy, thì phần thưởng nó cho ở cái mốc 600 điểm. 600 điểm là tổng cộng như thế này là anh em kiếm được 20 cái hòm xanh này. Nhiệm vụ mình quan tâm đến cái hòm xanh này nhiều hơn. 20 hòm xanh này thì tổng cả đợt sự kiện mà đầu tư mà phát cái sự kiện mà phát thưởng chia sẻ quỹ 100 triệu vàng ấy, là chúng ta sẽ có cơ hội kiếm được 150 cái hòm này. 150 hòm tương ứng với 6 vé. Đó, 6 vé thưởng cho chúng ta để chúng ta tham gia vào cái việc là phát phần thưởng vàng với lại kim cương khóa kia kìa. Đó nhá. Limited time rewards. It's also an opportunity to compete with other players and see who has the fastest reflexes. Well, on behalf of our players, I want to know if there's any special benefits for the anniversary. As for champion bounty, we'll be splitting a total of 100 million gold between all commanders across all servers. Each share can contain up to 100. Đó, đây nó nói luôn là mỗi phần chia có thể chứa lên đến 100.000 vàng cho một phần. Đấy, rất là hấp dẫn nha. 100,000 gold, and you will be able to claim up to. Đấy, bạn có thể nhận tối đa là 6 phần chia, và 6 phần chia này tương ứng với 600.000 vàng anh em ạ. Nhìn thấy là đã thấy nhức nách rồi đấy. Nghe là đã thấy nhức nách rồi đấy anh em ạ. Shares during the anniversary celebration. How exciting! I can't wait to log into Warpath and celebrate our anniversary. Don't miss out on this event, everyone. Okay, so I've got a question for you, Alan.
With Warpath having just crossed the 3-year mark, could you let us in on any plans for the future? What new releases and updates are coming our way? Cái phần này, cái phần tiếp theo này mới là hay này, nó sẽ nói một chút về tương lai của trò chơi game và những tính năng mà nó sẽ đưa vào. Chúng ta sẽ có những cái rất là hay. We've got even more exciting things lined up for you in 2024, like new game modes, a new theater of... Đây là một trong số những cái điều mà rất nhiều anh em kỳ vọng vào cái cuộc chiến có sự kết hợp của hải quân. Đó, rất nhiều người chơi ở trên diễn đàn Facebook và kể cả những người chơi ở quốc tế, họ cũng đề xuất là phải đưa hải quân vào trong trò chơi game Warpath này. Và đây chúng ta đang được nhìn thấy một cái giao diện thiết kế mình thấy là khá là đẹp. Đấy, hiện tại nhìn này khá là đẹp, nhưng mà chúng ta còn đang chờ nhiều hơn xem là cái cơ chế, tức là mình đang nói chuyện về cái mechanical của hải quân này, khi mà nó phải phối hợp với các đơn vị lục quân và không quân như thế nào. Riêng hải quân và không quân thì có thể phối hợp được với nhau, nhưng cái câu chuyện của hải quân và lục quân nó phải phối hợp thế nào mới là cái điều quan trọng. Trong khi đó các chiếc xe tải của mình và cái cơ chế của trò chơi game này vẫn là dựa trên cơ chế xây làng. Xây làng, muốn xây được làng thì nó sẽ lại phải là gì? Có căn cứ đáp ở trên cái làng đó. Thế thì bây giờ khi mà có dạng biển như thế này thì nó sẽ thể hiện như thế nào? Đúng không? Nhưng trước khi mà đi vào quá sâu xa vào cái việc mà xa đà quá như việc và vào cái việc mà cơ chế chiến đấu như thế, vì tại vì chúng ta cũng chưa biết như thế nào, nhưng hiện tại chúng ta có thể nhìn vào bản đồ này là chúng ta có thể thấy là có các loại tàu khác nhau. Đó, xa ở góc phía bên phải ngoài cùng ở bên dưới chữ Warpath này, chúng ta nhìn thấy hệ thống tổ hợp tàu sân bay và các cái tàu chiến đi kèm. Đúng không? Có 3 tàu chiến chiến hạm đi liền trước, 2 tàu hộ tống đi hai bên và tàu sân bay đi ở giữa. Đây là một đội hình cơ bản của một hạm đội hải quân mà có tàu sân bay đi kèm. Ngoài ra thì chúng ta còn có lác đác những cái tàu chiến nhỏ hơn khác. Đấy, mình đoán là nó giống như kiểu xe tăng hạng nhẹ của lục quân đấy. Đúng không? Còn ngoài ra ở phần bên dưới này chúng ta cũng có một tàu sân bay đang đi lẻ, bên trái này cũng có tàu sân bay, và mô hình biển đảo thì rất là rõ ràng rồi. Đấy, thì mình còn chưa biết, chúng ta sẽ cùng phải đợi xem là với cái cơ chế hiện tại của Warpath thì nó sẽ phải thay đổi như thế nào để đón nhận cái đơn vị hải quân vào trong cái chiến trường này. Và mình nghĩ rằng là nếu như có hải quân vào đây thì nó sẽ rất là hay, mà nó hay hơn rất là nhiều. Nó khiến cho cái trò chơi game của chúng ta hấp dẫn hơn, đúng không? Conquest and new naval units. Rồi, đây là một trong số những cái chế độ chơi mới mà chúng ta sẽ được trải nghiệm. Cái chế độ chơi này thì nó nói bằng cái thuật ngữ là như này. Nó sẽ nói bằng một thuật ngữ là thủ tháp GVE. Thủ tháp GVE. Mình từ anh em chờ mình một chút để mình xem là cái chế độ này thì nó có nghĩa là gì. GVE, mình trước đây mình chỉ biết đến cái từ là PVP, tức là người chơi với người chơi. PVE là player với enemy, player với những cái người những cái con gọi là NPC trên bản đồ là PVE. Thế bây giờ tự nhiên nó lại nghĩ ra một cái từ là GVE thì mình nghe nó hơi lạ là không biết cái cụm từ này nó ý nghĩa là gì. Đấy, nó có ý nghĩa là gì. Mình có thể hiểu nó là dạng là gì nhỉ? Group đúng không? Group tức là tổ đội với cái NPC. Đấy, tổ đội chơi với NPC trong cái trò chơi game Warpath này. Đấy là mình đoán là như vậy. Tổ đội thì có lẽ là anh em sẽ phải thiết lập một cái đội nhóm nào đó để chúng ta phòng thủ cái công trình này. Đây là một công trình để mô phỏng thôi chứ nó không hoạt động được. Đó, thì mô phỏng ở đây thì theo như nhà phát hành có chia sẻ thì là chúng ta sẽ có một cái cơ chế để bảo vệ cái tháp này, bảo vệ cái tàu con thoi này. Thì trước cái sự tấn công của hắc quạ thì mình cũng chưa rõ nó sẽ như thế nào. Đấy, thì ở đây nó sẽ nói là chơi dạng group, chơi dạng tổ đội. Đấy, thì yêu cầu anh em phải thành lập tổ đội thì giống như thành lập các tập đoàn quân ấy.
Đấy, thì xem thêm, đây là một trong số tính năng mới mà nó không ảnh hưởng gì đến cái trải nghiệm chiến đấu của anh em ở ngoài chiến trường cả, bởi vì nó chỉ là cái phần chơi mà để tăng thêm tính năng hấp dẫn cho trò chơi thôi. We'll soon be introducing a new GVE Tower Defense mode. Ở đấy, chiến dịch thủ tháp Athena, chiến dịch Athena thủ tháp này thì nếu như mà ai mà đã chơi các cái trò chơi IDE thì ví dụ như là AFK Arena ấy, thì chúng ta có một cái phần gọi là phần leo tháp, đúng không? Phần leo tháp, leo rank ấy, tức là gì? Khả năng là nhà phát hành nó sẽ cho chúng ta sắp xếp đội hình. Đấy, và đội hình này sẽ đánh theo tầng 1, tầng 2, tầng 3, tầng 4, tầng 5 chẳng hạn. Đấy. Mình đoán là thế thôi chứ cũng không biết là có đúng hay không. Dạng thủ tháp thì nó hay thế đó. Tức là mỗi một tầng nó sẽ có một đội hình quân đội Raven khác nhau. Nhiệm vụ của chúng ta là sẽ phải đánh thắng cái tầng đó thì để leo lên tầng cao hơn. Đấy là một trong số hình thức chơi đến thời điểm hiện tại. Đó. Thì nó gọi tên là chiến dịch Athena thôi, thì mình cũng đoán thôi chứ còn thực ra là chưa được trải nghiệm. Operation Athena. You will be able to form small teams and work with your teammates to fend off various types of Raven troops and đấy, nó bảo rằng là bạn có thể thành lập quân đội với đồng minh, với đồng đội bạn bè của bạn để kháng cự lại trước nhiều loại binh chủng và chùm hắc quạ khác nhau. Đấy, mình đoán là nó sẽ thiết kế theo dạng tầng. Đầu tiên thì tất cả người chơi sẽ phải đi qua từng tầng 1, tầng 2, tầng 3, tầng 4 rồi lên đến tầng 100. Thì mỗi một tầng nó sẽ có một level của hắc quạ khác nhau, rồi sắp xếp các binh chủng khác nhau. Nhiệm vụ của chúng ta là làm sao phối hợp tướng, phối hợp binh chủng, làm sao đánh bại được các cái đợt hắc quạ này. Đấy, mình đoán là như vậy. bosses. It's all about teamwork and collaboration in this mode. Right now, we are going full throttle on developing the đây là đến cái bản đồ cấp độ 4 tiếp theo tên là New York, và mình có một cái phần dự đoán sai về cái thông tin của bản roadmap ở trong video về roadmap. Mình có dự đoán ở Chicago, bởi vì mình nhìn cái tòa tháp đấy nó giống như là tòa tháp của Chicago, nhưng thực ra là mình sai, nó đang nói đến cái New York là nhiều hơn. Ok. coming New York conquest. Đây một phần poster thiết kế rất là đẹp. With new officers Với thẻ chiến lược tướng. Cái này mới là cái nó để trong nháy này mới là cái nguy hiểm này anh em này. Và mình rất mong chờ xem là cái thẻ chiến lược tướng này nó là cái gì. Và có lẽ rất nhiều người kỳ vọng vào cái chỗ này. Đúng không? strategy cards on horizon. You will be free. Đấy, đến đây nó mới nói chuyện này. Mình cho anh em khoảng độ 5 đến 10 giây để anh em nhìn vào cái hình này. Nhìn như thế này là chúng ta thấy nó có điểm gì na ná với các sĩ quan đang tồn tại không? Nó có hình bóng gì của các sĩ quan đang tồn tại không? Hả? Đấy, cái ba cái hình này này, anh em nhìn xem là ba cái hình này nó có nét gì đó giống với các cái sĩ quan hiện tại không? Đấy, cái điểm mấu chốt nó nằm ở chỗ này anh em ạ. Ba cái hình này là ba cái hình mình cảm nhận nó không giống bất cứ một sĩ quan nào đã có trước đây. Không giống bất cứ một sĩ quan nào đã có trước đây. Đó mới là đầu. Đây có thể là ba sĩ quan mới, đây có thể là ba cái ông mới, ba dạng mới, hoặc là ba cái kiểu mà nó cứ để đây thôi, nó lòe thôi, nó để đây thôi để nó nói về cái tính năng mới thôi. Còn thực chất là không phải ba ông này. Cái kiểu mập mờ của Lilith này rất là đáng ngờ. Thế thì ở cái ông ở giữa thì ông lại có đang đội mũ lưỡi chai thì phải, đúng không? Hai ông hai bên thì không có mũ, nhưng mà chúng ta thấy có cầu vai. Chúng ta thấy có cầu vai, đây là cầu vai đây này. Đấy, cái ông ngoài cùng bên trái này chắc chắn có cầu vai luôn. Đấy, cầu vai đây này. Cầu vai này thì chỉ có trong quân đội hoặc là hải quân là có này. Bên này cũng có cầu vai này. Đấy. Và chúng ta nhìn thấy là trong cái thiết kế sĩ quan của Warpath đến thời điểm hiện tại là rất ít cái sĩ quan mà có cầu vai này, ngoại trừ thủ hộ sự thật này,
rồi là thần cáo này, cao nguyên thần cáo, quên, xin lỗi, là gì, tử sáo Úc Châu này, và một số sĩ quan mà có cầu vai. Percy cũng có cầu vai thì phải, đúng không? Nhưng mà đây mình thấy là toàn bộ ba ông này là ba ông nam mà lại có cầu vai. Ở đây thì nó nói rằng là cái thẻ chiến lược tướng sẽ giúp chúng ta có thể tự do kết hợp và phối hợp các tướng của mình. Không hiểu cái câu này nó nói như thế này nghĩa là cái gì, đúng không? Là tự do kết hợp và phối hợp các tướng của mình. Tức là như thế này là để tận dụng lại những cái ông thức tỉnh đây. Mình đoán là như vậy chứ còn, đúng không? Tự do kết hợp và phối hợp các tướng của mình để làm gì? Để cho vào xe tăng, cho vào pháo binh hay cho vào cái gì? Đấy mới là cái điều mà chúng ta cần phải để ý chỗ này, đúng không? Bởi vì cái hình thức này nó không đưa vào trong roadmap anh em ạ. Đây là cái mới mà khi mà mình xem video clip này mình mới thấy là nó mới. Đấy, là nó không đưa vào trong roadmap mà nó để trong video clip này. Đến bây giờ xem mình mới thấy cái này roadmap nó không có. Đó, thì thôi. To make and match your officers to try out different. Ở đây nó bảo là để dùng thử các chiến thuật khác nhau, khả năng là nó cho phép mình tạo một cái dạng thẻ đội hình để lưu trữ đội hình, và từ cái thẻ đó mình có thể xoay bài nhanh hơn so với việc là như bây giờ. Cái này thì mình thấy là nó hợp lý, tức là nó cho phép anh em là giống như một cuốn sách ấy. Đó, sau đó là chúng ta sẽ lưu các cái đội hình khác nhau vào trong cái thẻ đó. Thì khi mà mình cần một cái đội hình, ví dụ đội hình tấn công chẳng hạn, thì mình chuyển sang cái thẻ này thì nó hệ thống tự động đổi 5 đơn vị trong trại lính và 3 đơn vị trong máy bay thành cái đội hình trong thẻ mà mình đã thiết lập từ trước. Đó, đã thiết lập từ trước và nó chuyển hóa nhanh hơn so với việc là bây giờ anh em phải giã xe nâng từ đầu rồi phối hợp tướng học kim lại từ đầu cho tất cả các tướng. Thì bây giờ nó có một cái thẻ này để chúng ta lưu trữ lại. Thì mình nếu mà như thế thì lại khá là hấp dẫn dành cho tất cả mọi người, đúng không? Ví dụ như là nhiều người bây giờ muốn đang chuyển từ lối chơi tấn công sang lối chơi phòng thủ thì chúng ta chỉ bật cái thẻ này lên thôi, thì toàn bộ các đơn vị xe hoặc là kể cả sĩ quan rồi là kể cả cách học skill của sĩ quan đó nó cũng được cập nhật mới theo một cách tức thì. Như thế thì quá là hay, mình thấy thế là khá là hợp lý, đúng không? Chuyển bài nhanh hơn, chuyển thế trận nó hay hơn nhỉ. Strategies. In the latter half of 2024, we'll be introducing the highly anticipated naval units. We'll also roll out a theater of conquest, specifically designed to unleash. Đó, đến đây nó sẽ nói rằng là gì? Chúng tôi sẽ thiết kế một cái bản đồ cấp độ 4 riêng để giải phóng sức mạnh của hải quân. Anh em là thấy bắt đầu đau thận rồi đấy. Ui ôi, đau quá. Ui, bị trĩ rồi. Ui, đau lưng, đau mắt quá. Ui ôi. Tự nhiên lại thấy đi vệ sinh nó hơi kém anh em ạ. Hình như mình bị mất một bên thận rồi. Bây giờ là gì? Tự nhiên lại có một cái bản đồ cấp độ 4 dành riêng để phát huy hiệu quả của hải quân. Khả năng là nó cũng giống như Rome là có một bản đồ riêng để phát huy hiệu quả của không quân. Nhưng mà cái không quân của Rome thì nó lại được đánh giá là phế quá. Tức là vai trò của không quân trong bản đồ Rome được nâng cao hơn một chút thôi, chứ nó không nâng cao nhiều. Đấy, và nó cũng không quyết định nhiều đến cái phần thắng lợi của một cuộc chiến nếu như không có các cái máy bay của Rome, hiểu chưa? Tức là nếu như không có máy bay của Rome thì ông vẫn thắng. Đấy, ý mình đang nói chứ mình không phải phủ nhận cái giá trị của máy bay. Tức là gì? Máy bay nó vẫn có giá trị, nhưng mà khi mà ông thiết kế ra một cái bản đồ, ông đưa một cái vai trò của một đơn vị là máy bay vào trong bản đồ Rome ấy, chúng ta chơi rồi chúng ta đều thấy là dường như cái máy bay của Rome nó còn kém hơn là máy bay của người chơi. Kiểu như thế. Thì thôi là rất nhiều người chơi có xu hướng là chọn luôn cái máy bay của mình chứ không chơi cái máy bay của Rome cho nữa. Đó, thì mình hy vọng là bản đồ New York sắp tới nó sẽ thay đổi cái phần này đi để tôn tạo lên cái sức mạnh của hải quân khá là hấp dẫn nha. Đấy, đến đây thì mình lại thấy là mình lại bị đau thận rồi anh em ạ. Ôi giời ơi. The full potential of the new naval units. We can't wait to see you engage in even more. Hoành tráng hơn nữa thì lại lag hơn nữa thôi. Không biết anh em nào nghĩ có đúng không? Càng hoành tráng thì lại càng lag. Lúc đấy thì trò chơi game này nó không dành cho thiết bị di động nữa mà nó là dành cho các cái máy PC thôi, chứ còn để chơi trên di động không chơi được.
epic battles. Wow, that's a lot of stuff. Hope you guys like it. Now let's move on to the Q&A section. We collected a lot of questions in our community and we feel the enthusiasm of our players. But due to time constraints, we will only address some of your concerns today. First question, will there be any adjustments to the Rome Conquest battlefield? For example, the distribution of air combat zones, area access, and the pathfinding issue. Well, address issues like uneven air combat zone distribution, unfair area access, and pathfinding optimization before the next Rome Conquest opening. To address the battlefield issues that players are most concerned about, we are implementing the following changes. First, once the Đến đây là cái quan trọng này anh em này, đối với bản đồ Rome là nó sẽ thay đổi rất lớn ở chỗ này, là nó sửa lại. Bây giờ những cái chỗ mà nó sửa lại đây này là những cái điểm mà nó ngăn cách các vùng chiến sự trên không của các vùng xuất phát khác nhau. Nhưng mà những cái điểm mà nó đang tô màu trắng đấy là khả năng là sẽ bị thay đổi và nó sẽ bị xóa. Bản đồ bên tay trái anh em đang được nhìn thấy là bản đồ cũ, còn bên tay phải anh em đang được nhìn thấy là bản đồ mới. Nó nói rằng là nó sẽ bỏ những cái vùng bỏ những cái tường thành này, bỏ những cái dãy núi và con sông và thay vào đó là các cây cầu. Thế thì trước tiên là đánh giá ở vòng 1 nó sẽ nói rằng là gì? Các cái phần này nó sẽ được mở theo vòng khác nhau chứ nó không phải mở ngay từ đầu. Thế thì vòng 1 thì dường như là chỉ thay đổi ở trong phần xếp zone của 3 vị trí. Xếp zone của 3 vị trí. Đó, thì cách thay đổi trong xếp zone này nó không ảnh hưởng gì nhiều lắm. Đó. Thay đổi bản chất trong xếp zone của 3 cái vị trí này mình thấy nó không thay đổi nhiều lắm, bởi vì bản chất là những cái liên minh của phần bên kia của bản đồ không thể đi sang phần bên này của bản đồ được, cho nên là thay đổi ở zone 1 này không mình thấy vẫn chưa hợp lý lắm. Đó. Nó không ảnh hưởng nhiều lắm, tức là nó không ảnh hưởng nhiều lắm đến trải nghiệm, đến các cái bố cục của trò chơi và cái luồng của trò chơi. Nhưng mà vào đến zone 2 anh em được nhìn thấy là thay vì là các bức tường, các con sông ngăn cách 3 cái mảnh của zone 2 thì bây giờ nó xóa đi. Bây giờ nó xóa hẳn đi và nó thay bằng cầu. Như vậy là cuộc chiến ở trong zone 2 này nó sẽ giống như là zone 3 của Cairo. Zone 3 của Cairo tức là một chiến trường mở, tất cả các phần, các khu vực của bản đồ có thể tương tác được với nhau ngay từ giai đoạn mở pháo đài số 1. Đấy, nó sẽ khiến cho các liên minh rồi các người chơi có thể tiếp cận đến các phần khác nhau từ rất sớm. Thì mình đánh giá đây là một trong số những sự thay đổi nó đem lại cho bản đồ Rome một cái sự hấp dẫn riêng. Chứ thay vì như ngày trước thì chúng ta đánh có những liên minh nằm ở cái góc mà không có đối thủ, bởi vì xung quanh toàn đồng minh cả thôi. Thậm chí từ zone 1 rồi đến zone 2 vẫn không có đồng minh. Vẫn không có đối thủ, chỉ có đồng minh thôi, thì đánh nhau nó không có, rất chán. Nhưng bây giờ là gì? Đến zone 2 thôi là đã có thể giúp đỡ được đồng minh, đã có thể tấn công được kẻ thù rất sớm rồi, bằng cách nó xóa đi như thế này. Đấy, thì cái này nó sẽ nói rằng nó thay bằng các cây cầu, thì chúng ta sẽ cùng xem cái việc thủ cầu ở trên Rome sẽ diễn ra như thế nào và cuộc chiến nó có đẫm máu nhiều hơn hay không nhé. Air combat zone in region 1 and 2. Đó. Như ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy rõ hơn. Cái hình kia nó hơi mờ vì là mình pause nó hơi sớm, đúng không? Cái khu vực sông và tường thành rồi là dãy núi ở trong 3 cái xếp zone là đã được xóa đi và thay vào đó là các ngôi làng. Đấy, các ngôi làng, được chưa? Đấy, còn trong zone 2 anh em được nhìn thấy là nó sẽ xóa cái sông bé bé ở góc bên 9 giờ này, góc 12 rưỡi xóa cái dãy tường thành ở đây đi. Đấy, và góc 5 rưỡi, đúng không? Góc 5 rưỡi cũng xóa cái dãy núi ở đây đi. Đấy, để cho tất cả các liên minh có thể tiếp cận được cái phần zone 2 này. Mình thấy khá là hay. Ok. Open. All alliances will have access to every air combat zone within those regions. Second, we will be removing the walls and building bridges in Region 2, so that all alliances will have access to every area in that region after its opening. Next question. Our commanders have been experiencing issues with pathfinding in the game. Does the staff team have any solutions for this? Pathfinding optimization has always been a top priority for our team, though it's also one of the most complex challenges
we face. In the future, we intend to review and optimize the pathfinding for. Ở đây chúng ta phải hiểu về cái cơ chế của trò chơi game này để anh em đỡ phàn nàn này, là bởi vì mình thấy rất nhiều anh em phàn nàn về cái phần tìm đường này nó hơi ngáo, thì đúng là trên ROM nó hơi ngáo thật, nhưng về cơ bản cái trò chơi game này nó hoạt động dựa trên cái cơ chế tìm đường bằng cách là nó sẽ đi theo các cái con đường mòn này. Anh em hình dung ạ, các con đường mòn nối giữa các làng này là tất cả các xe, các đơn vị của chúng ta sẽ phải đi vào các con đường mòn này. Còn các cái khu vực mà không có đường thì chúng ta hình dung nó giống như là các cái dãy núi hoặc là các cái khu rừng đi, nó giống như chiến tranh thật ấy. Thì cái con đường mòn Hồ Chí Minh của chúng ta thì nó chỉ có một đường như vậy thôi. Còn nếu không, nếu chúng ta phải băng qua rừng, băng qua núi, nếu kiểu như thế thì ở đây thì về cơ bản tất cả các xe nó sẽ phải bám vào các con đường, đây này để nó đi vào các con đường. Đấy, cho nên là cái logic tìm đường của nó là nó sẽ phải tìm đến cái con đường mòn gần nhất và bắt đầu đi theo con đường mòn đó. Đấy, thì đấy chính là cái mà nó khiến cho cái cơ chế tìm đường của game này đôi khi nó hơi bị ngáo ở chỗ là đường gần nhất thì nó không đi mà nó lại đi theo cái đường mà mình nhìn thấy nó là xa nhất, bởi vì cái đường đó thì theo cái logic của nó thì nó đang đúng, nhưng mà thực tế thì là gì? Thì là nó gây ra sự ức chế cho người chơi. Đó, nó gây ra sự sự trải nghiệm xấu dành cho anh em người chơi chúng ta, đúng không? Thì ở đây nó đang cố gắng giải quyết cái câu chuyện đó, bởi vì là nó phải tuân theo cái logic này. Đấy, thì cái này là một bài toán tìm đường, thì nếu như anh em nào học về công nghệ thông tin thì chúng ta đều rõ rồi. Cái bài toán tối ưu trong quá trình tìm đường là một bài toán rất là khó, đúng không? Tối ưu giống như là chúng ta sử dụng các app của Grab ấy, thì cái thằng Grab nó sẽ phải tư vấn cho cái thằng lái xe là đi đường nào thì tiết kiệm nhất, đi đường nào thì gần nhất. Đó, thì cái bài toán tìm đường là một bài toán rất là khó. Nếu như anh em có tìm search Google chúng ta sẽ thấy là cực kỳ khó, và lập trình cũng khó chứ không phải là đơn giản. Nhớ, chứ không phải là cứ đi thẳng một mạch thì là được đâu. Đấy, chúng ta gặp chướng ngại vật chúng ta rẽ thế nào. Đấy, thì cái này nó là một trong số những vấn đề rất là đau đầu của rất nhiều trò chơi game mà có liên quan đến cơ chế tìm đường. Đó, thì cái này chúng ta phải thông cảm cho dev thôi, bởi vì mỗi một bản đồ mới ra thì chúng ta lại áp dụng lại cái thuật toán tìm đường thì nó lại gây ra một cái sự trải nghiệm xấu đối với người chơi. Thì cái này cứ dần dần là chúng ta sẽ được cảm nhận tốt hơn thôi nhé. Each conquest mine before it is released. Okay, let's move on to the next one. A lot of commanders are complaining that there are too few players on the new services, to the point where no one is participating in events. Does the dev team have any plan to address this? Yes, we've also noticed that the low alliance membership on the new server increased the number of players entering the new cities in hope of boosting the overall population on the servers. Some commanders in the community have recently expressed concern about the high cost of stamina for event activities and the difficulty of gaining extra stamina in-game. Does the team plan to address this concern? We are lowering the cost of stamina and even removing it for some of the new content we are adding this year. Additionally, we'll be adding ways to gain extra stamina for events that demand a lot of stamina. Alright, last question. This is also a topic of great concern to everyone. What is the dev team's stance on scripting and the use of cheat tools? The dev team will strictly crack down on cheat tools and scripts, and will issue warnings and bans once we discover. Our development team is currently working on implementing some new anti-cheat measures with a specific focus on preventing the use of multi-boxing software. That's all for our anniversary today. Thank you all commanders joining our online anniversary ceremony. We always try our best to make sure that your suggestions and concerns are heard by the developers. And we are very thankful to receive your suggestions and feedback, as it means that you guys are actually very passionate about the game. In the end, I would like to introduce our surprising gift code to you guys. Now you can see this code on the bottom of the screen and redeem it in the game. I wish you guys are looking forward to our anniversary. Bye bye. Rồi, cái phần gift code là mình cũng đã ghim ở trên phần bình luận, cái phần comment ở phần bình luận anh em xem cái phần ghim đó là mình cũng đã ghim lại cái gift code mà video này gửi tặng cho tất cả anh em. Thì chúng ta có thể nhập gift code này vào thì phần thưởng nó cũng là một trong số những món quà động viên thôi. Ok. Rồi, chúng ta cùng quay trở lại với trò chơi Game Warpath. Đó là một số những cái điểm danh qua về cái